Sáng nay, tôi thức dậy sớm. Tôi cảm thấy buồn ngủ và mệt. Tôi không muốn ra khỏi giường. Nhưng hôm nay là một ngày đặc biệt, nên tôi cố gắng dậy. Khi đứng lên, tôi thấy đói và khát nước. Tôi vào bếp, uống nước và ăn sáng. Sau khi ăn xong, tôi thấy no và dễ chịu hơn. Cơ thể tôi bắt đầu khỏe lại. Tôi ra ngoài để gặp một người bạn cũ. Trên đường đi, tôi cảm thấy lo lắng vì tôi đến muộn. Tôi sợ bạn sẽ tức giận. Tôi đi nhanh hơn và tim đập rất nhanh. Lúc đó tôi hơi sợ. Khi tôi đến nơi, tôi không thấy bạn đâu. Tôi đứng chờ và cảm thấy rất chán. Tôi nghĩ có thể bạn không đến. Tôi bắt đầu cảm thấy buồn và thất vọng. Bất ngờ, tôi nghe thấy tiếng gọi phía sau. Tôi quay lại và thấy bạn tôi đang cười. Tôi rất ngạc nhiên. Hóa ra bạn đến sớm và đi mua đồ uống. Tôi cảm thấy rất vui và rất hạnh phúc. Lúc đó tôi hơi ngại vì mình đã lo quá nhiều. Tôi cảm thấy xấu hổ, nhưng bạn chỉ cười. Tôi bắt đầu thấy tự tin hơn khi nói chuyện với bạn. Chúng tôi ngồi xuống, nói chuyện và cười rất nhiều. Tôi thấy mình vui vẻ và thoải mái. Tôi cảm thấy hài lòng vì hôm nay tôi đã không bỏ cuộc. Khi chia tay, tôi cảm thấy tự hào về bản thân. Tôi đã vượt qua sự lo lắng và sợ hãi. Buổi tối, tôi về nhà. Tôi hơi mệt, nhưng trong lòng rất nhẹ nhàng. Tôi nằm xuống giường, mỉm cười và nhanh chóng ngủ thiếp đi. Tôi cảm thấy hạnh phúc và rất buồn ngủ. Hôm nay là một ngày thật đáng nhớ.